Xài sound effect có bị bản quyền không ạ? Thanks anh ạ. Bạn xài sound effect mà bạn trộn lẫn với lại nhạc rồi ấy, thì nó rất là khó để bắt bản quyền, khó scan bản quyền cái đấy. Còn nếu mà một đoạn sound effect mà dài khoảng tầm 3-4 giây chẳng hạn, mà có người original, tức là có người chủ người ta tạo ra cái đấy để chú ý để người ta đem bán, thì có khả năng nó sẽ dính bản quyền cái phần đấy. Nhân tiện nói về bản quyền âm nhạc thì hiện tại YouTube nó có một cái tool mới nhá. Tức là nếu mà khi bạn vi phạm bản quyền ấy, thì YouTube nó có cái con trí tuệ nhân tạo cho phép bạn là xóa cái phần nhạc ở trong video và giữ lại phần tiếng nói.